Hello tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình là Serato và hôm nay chúng ta sẽ cùng với một series mới, đó chính là phân tích cốt truyện. Như các bạn đã biết thì trong đằng sau mỗi archetype của Yu-Gi-Oh chúng ta đều có một cốt truyện có thể kể đến, như là cốt truyện giữa các archetype Shadow, Clifford và Zephyra, hay là cốt truyện giữa các archetype World Legacy như là Crawlers, God Dragon hay là Orcust. Và hôm nay thì mình sẽ quyết định tập trung vào cốt truyện của một bộ bài mình vô cùng yêu thích, đó chính là Sky Strikers. Không để các bạn đợi nữa, chúng ta bắt đầu thôi. Sky Striker được ra mắt lần đầu tại OCG vào ngày 24 tháng 2 năm 2018 trong deck Building Pack Dark Saviors và được ra mắt tại TCG vào đúng 3 tháng sau, tức là ngày 24 tháng 5 năm 2018 trong deck Building Pack Dark Saviors cùng với một archetype khác là Furhire và những support dành riêng cho archetype Vampire. Sky Striker và Furhire là hai archetype đối nghịch, khi với Furhire chúng ta có 10 monster, 3 spell trap cùng với một extra deck monster, và với Sky Striker chúng ta chỉ có 3 monster, 10 spell trap và một main deck monster. Tuy nhiên, khác với hai archetype cùng pack khác, Sky Striker lại có sức ảnh hưởng vô cùng mạnh mẽ lên metagame khi Ray cùng với những cỗ máy của mình đã thống trị các giải đấu trong suốt hơn 1 năm rưỡi, với lần gần nhất đại quán quân là ở YCS London cuối năm 2019. Trong balance tháng 1 năm 2020, Konami quyết định thẳng tay loại bỏ toàn bộ meta deck và họ đã khá thành công khi 3 trong tổng số 4 deck meta lúc đó đã bị rớt xuống tier 2 hoặc thấp hơn, và riêng Sky Striker, bộ bài đã trở thành tier 3 sau khi đã mất Engage. Mặc dù sau đó Rose trong Ignition Assault và Zeke trong Duel Overload đã xuất hiện, nhưng có vẻ như đó là không đủ để deck có thể quay trở lại meta ngày nào. Hy vọng trong tương lai chúng ta có thể thấy Engage trở lại, mặc dù điều đó có thể bị đánh đổi bằng việc mất đi Hornet Drones. Và đó là những thông tin cơ bản về Sky Striker. Tiếp theo, chúng ta hãy đến với phần chính của video lần này, cốt truyện của Sky Striker. Ngày xưa, có hai đất nước đã liên tục xảy ra xung đột và chiến tranh. Với tiềm lực quân sự của mình, cả hai đều đã phát triển thành công những loại vũ khí vô cùng hùng mạnh trong hình dáng của những thanh kiếm được gọi là Sento. Ray, một cô gái trẻ, đã được chính quê nhà của mình tin tưởng giao một thanh Sento, và cô quyết định sẽ cống hiến hết mình để đáp lại lời kêu gọi đó. Ray tập trung hết sức vào việc luyện tập và phát triển nhiều loại vũ khí khác nhau. Bằng việc sử dụng khả năng của thanh Sento, cô đã mở được lối vào một vùng không gian khác được gọi là Area Zero. Ray hay tiếng Nhật được phát âm là Ray cũng có nghĩa là số 0, do đó chúng ta cũng có thể xem Area Zero chính là sân nhà của Ray. Cô phát triển thành công các loại vũ khí trợ giúp bản thân trong trận chiến, tiêu biểu có thể kể đến như Eagle Booster để giúp tăng độ cơ động trong chiến đấu, Widow Anchor giúp đu bám và bắt giữ kẻ thù, Shot Cannon để loại bỏ các chướng ngại trước mắt, và Hornet Drones để đánh lừa đối thủ bằng cái ảo ảnh của chính mình. Tuy nhiên, cho dù mang sức mạnh lớn đến đâu đi nữa thì Ray vẫn chỉ là một cô gái bé nhỏ. Cô vẫn phải tìm cách để trang bị những vũ khí đó cho riêng mình mà không để bị độ cơ động ảnh hưởng. Cô đã chế tạo thành công Hercules Base, một thiết bị vận chuyển chuyên được cô dùng để ra vào chiến trường, và từ trên không cô sẽ nhảy xuống, mở ra một cánh cổng hình lục giác có tên là Multi-Role để có thể trang bị cái vũ khí của bản thân, y như cái cách mà các Scientica bản Mỹ trang bị bộ đồ của chính họ. Mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát, nhưng Ray đã bắt đầu nhận ra giới hạn của bản thân. Cô cảm thấy chỉ riêng cái cỗ máy Sky Striker Mecha là không đủ, nên đã tiến hành nghiên cứu các loại vũ khí mới. Cái bộ giáp sử dụng chính cô làm khuôn mẫu. Có tất cả tổng cộng 5 bộ giáp. Trong đó chúng ta đã biết về 4 bộ giáp đó bao gồm Sky Striker Ace Shizuku mang mã số X002. Shizuku là một bộ giáp mang đặc tính phòng thủ. Và ngoài việc chế tạo các bộ giáp thì Ray cũng không quên trang bị cho chúng các tuyệt kỹ đặc thù. Tuyệt kỹ của Shizuku là Jamming Waves, sóng gây nhiễu, cho phép cô chặn các làn đạn và hỏa lực của kẻ địch. Sky Striker Ace Kagari mang mã số X003. Trái ngược với Shizuku thiên về phòng thủ, Kagari là một bộ giáp chuyên về tấn công và là bộ giáp duy nhất tính đến thời điểm này bị giới hạn sức mạnh. Tuyệt kỹ của Kagari là Afterburners, kích hoạt phản lực, cho phép cô lao thẳng về phía trước với tốc độ kinh người, xuyên thẳng mọi thứ bằng sức mạnh của thanh Sento. Có lời đồn rằng chưa một ai có thể nhìn thấy Kagari mà sống sót trở về. Sky Striker Ace Hayate. Khác với Shizuku và Kagari chuyên về cận chiến, Hayate là bộ giáp giúp Ray có thể tỉ chết kẻ địch từ xa với tốc độ chính xác tuyệt đối. Bộ giáp mang mã số X004 được trang bị một cái súng bắn tỉa cực mạnh cùng với tuyệt kỹ Vector Blast, vụ nổ Vector.
Và khi nhìn vào Hayate, mình luôn có cảm giác bộ giáp này mang âm hưởng của Gundam Dynames trong series Gundam Double O. Sky Striker Ace Kaina hoàn toàn khác biệt với bao bộ giáp cùng với các loại thiết bị máy móc kể trên. Kaina là một bộ giáp chú tâm vào việc khôi phục lại các thiệt hại chiến tranh để gây ra cho đất nước của cô. Do đó nó không hề có bất kỳ tuyệt kỹ nào cho riêng mình. Mang mã số S005, mình tin rằng đây là bộ giáp cuối cùng mà Rey đã chế tạo, và cũng tương tự với các cỗ máy, Rey sử dụng một phương thức để triệu tập các bộ giáp từ Area Zero thông qua việc dương cao thanh kiếm của mình và hô to Engage. Với những sức mạnh mới, cô tiếp tục cống hiến cho đất nước kể cả ở tiền tuyến lẫn hậu phương. Cho đến một ngày, khi đang sử dụng Kaina để làm việc hậu phương ở quê nhà, Rey đã bị đột kích bởi một cô gái khác. Cô gái này tên là Rose, người đã nhận được thanh Sento từ đất nước đối nghịch. Khác với Rey luôn chủ động ra vào chiến trường, Rose chỉ chăm chăm nghe theo mệnh lệnh mà thực hiện, và ưu tiên cao nhất của cô đó chính là tiêu diệt Rey cũng như những người khác mang sức mạnh giống mình. Tuyệt kỹ của Rose đó chính là Scissor Cross, độ tuyến chéo, cho phép cô đột kích thẳng vào hậu phương của đối thủ trong sự bất ngờ của Rey. Trong lúc giao tranh, Rose đã bất ngờ sử dụng thanh Sento và triệu hồi một bộ giáp. Nhưng khác với tất cả bộ giáp của Rey, bộ giáp của Rose là siêu to khổng lồ và cô gọi nó là Zeke. Zeke mang mã số Z000 là bộ giáp đầu tiên và duy nhất của Rose. Với nguồn sức mạnh khổng lồ, Zeke đã đẩy Rey về thế chân tường. Tuy nhiên, Rose cũng không thể khống chế sức mạnh đó và dần bị nó kiểm soát ngược lại. Không còn cách nào khác, Rey đã phải tiến hành phương án duy nhất mà cô có thể nghĩ ra. Triệu hồi thành công Kagari, Rey bắt đầu loại bỏ giới hạn, cho phép Kagari giải phóng toàn bộ sức mạnh tiềm ẩn của nó. Liệu cô có thể thành công đánh bại Zeke và giải cứu Rose? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé! Và đó là toàn bộ những gì mà mình đã phân tích ra được từ các lá bài của Sky Striker tính đến thời điểm hiện tại là Release Do Overload. Chắc chắn trong tương lai câu chuyện này sẽ còn tiếp tục. Do đó, đến khi mà mình cảm thấy đã đủ thông tin, mình sẽ tiến hành làm lại video và có một video mới về câu chuyện của Sky Strikers. Và như thế thì video này đã hết rồi. Nếu như các bạn thấy video này hay và thú vị, các bạn hãy để lại like, subscribe cũng như comment ở dưới suy nghĩ và cảm nhận của các bạn. Mỗi like, share và subscribe của các bạn đều là một nguồn động lực rất lớn cho mình để mình có thể tiếp tục thực hiện những video giống như thế này. Và đừng quên khi mà kênh của mình đạt 200 sub, mình sẽ có một số vô cùng đặc biệt. Các bạn hãy nhớ đón xem nhé. Mình là Zeroto, chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.